Hello, xin chào tất cả những người yêu quý tựa game Rise Kingdom đã quay trở lại với kênh của Rock F2P. Và nếu các bạn cảm thấy những vị tướng cam trong tựa game này là quá đắt đỏ, vậy thì hôm nay video này sẽ dành cho các bạn. Hôm nay chúng ta sẽ cùng đi tìm hiểu về top 4 những vị tướng tím mà các bạn có thể sử dụng để đánh open field từ đầu đến cuối game. Điểm mạnh của việc chơi tướng tím ở trong tựa game Rise Kingdom đó chính là thứ nhất, các bạn có thể có được một con tướng tím mắc với cái giá rất là rẻ, miễn phí hoàn toàn luôn, khi mà các bạn có thể lấy được tượng tướng tím của hầu hết các tướng ở trong game thông qua cái nhiệm vụ hàng ngày này. Ở cái mốc 100 điểm hoạt động là các bạn đã có thể đạt được 5 tượng chỉ huy vĩ đại, tức là 5 tượng tím ấy, mỗi ngày rồi. Ngoài ra các bạn cũng có thể mở ở trong rương vàng, thì ở trong quán rượu ấy các bạn sẽ có rương bạc và rương vàng, và cả hai rương này các bạn đều mở ra được tượng tướng tím hết. Theo thời gian thì các bạn sẽ mở được rất là nhiều luôn. Tiếp đó là các bạn cũng có thể lấy được tượng tướng tím thông qua cái chế độ chơi chinh phạt. Ở đây thì các bạn sẽ có những cái tượng tướng tím như thế này và những cái tượng tím ở dưới này. Thì theo thời gian các bạn sẽ lấy được rất là nhiều các tượng tướng tím luôn. 100% các bạn sẽ mắc hết tất cả các vị tướng tím trong game theo thời gian. Chưa kể đến đó là sau một thời gian chơi game ấy, các bạn sẽ có những cái event mà kéo dài trong vòng 7 ngày ấy, thì các bạn có thể lấy được từ những event đó tối đa là 100 chọc trên mỗi event. Nên là dần dần ấy, cái số lượng chọc tím các bạn có sẽ rất là nhiều. Chỉ trừ giai đoạn ở trước KVK 1 đấy thì các bạn sẽ chỉ mắc được khoảng một vài vị tướng tím thôi, nhưng mà từ KVK 1 kết thúc trở đi ấy thì các bạn sẽ mắc hết tất cả những vị tướng tím này thôi, rất là nhanh. Một cái điểm nữa mà cũng giúp cho tướng tím có một cái lợi, đó chính là cái lượng kinh nghiệm để các bạn lên cấp 60 đối với tướng tím ấy, nó sẽ ít hơn rất là nhiều so với tướng cam nha. Các bạn có thể thấy ở đây đó là mình đã mắc hai vị tướng này rồi, nhưng cái lượng kinh nghiệm để lên cấp nó chênh lệch rất là nhiều. Một cái ưu điểm khác của tướng tím đó là các bạn có thể sử dụng tướng tím được từ đầu game cho đến cuối game luôn, tức là KVK nào các bạn cũng dùng được, chứ không bị hạn chế giống như những vị tướng cam. Nhưng nói đi cũng phải nói lại thì tướng tím là một loại hàng free ở trong tựa game này, nên là chắc chắn một điều rằng sức mạnh của những vị tướng tím không thể nào bằng những vị tướng cam này các bạn. Đây là hôm nay mình sẽ liệt kê là top 4 vị tướng tím mà các bạn có thể sử dụng được từ đầu đến cuối game, tương ứng với 4 loại quân hiện có ở trong game là bộ binh, kỵ binh, cung thủ và lãnh đạo, tức là big troop đấy. Đầu tiên, đối với bộ binh thì chúng ta có tôn tử. Thì tôn tử thỏa mãn một cái điều kiện tiên quyết của cái meta bây giờ, đó là phải có một skill đánh lan. Thì tôn tử có một skill 1 là đánh lan 5 mục tiêu, hệ số sát thương 800 khi mà các bạn đã lên chuyên môn. Đồng thời thì cái khả năng hồi nộ của tôn tử ấy là 50 nộ cho mỗi mục tiêu bị tấn công. Thì đối với tối đa 5 mục tiêu các bạn sẽ hồi được 250 nộ với mỗi lần ra skill. Đây vẫn là một lượng nộ cực kỳ lớn mà một vị tướng có thể nhận được thông qua một skill ở trong tựa game Rise Kingdom. Tính đến thời điểm hiện tại các bạn, còn tương lai thì có việc ra thêm tướng mới hay không thì mình không có chắc chắn. Ngoài ra thì tôn tử có skill 4 này, cũng thưởng thêm sát thương kỹ năng 20%. Điều này giúp cho tôn tử nếu mà cặp với những vị tướng phụ như là quan vũ này hoặc là Di, cái skill tăng sát thương kỹ năng ấy phát huy hiệu quả rất là tốt. Di chúng ta cũng có một skill là tăng sát thương kỹ năng lên 50%, nhưng mà Di thì là một vị tướng cao mình không bàn tới. Nhưng nếu chúng ta so sánh tôn tử với lại vị tướng Mehmet thì Mehmet là một vị tướng mở chìa vàng. Đa số thì các người chơi free ấy thì thường mở vị tướng này ở ngẫu nhiên thôi, rất ít người mắc được vị tướng này nha, chỉ trừ những bot nạp rương vàng nhiều thôi. Thì Mehmet cũng có một skill tăng sát thương kỹ năng lên 20%, thì cũng chỉ bằng với tôn tử thôi nha các bạn. Ngoài ra tôn tử cũng có một skill 3, đó là giảm sát thương nhận vào đi 10% và tăng sức khỏe bộ binh 10%. Thì điều này cũng giúp cho tôn tử trở nên trâu bò hơn khi đi với các tướng bộ binh. Về kẹp tướng với tôn tử ấy, thì giai đoạn đầu các bạn có thể sử dụng hai vị tướng khá là mạnh, đó là Richard và CM. Thì hai vị tướng này các bạn chỉ cần mức skill là 5511 thôi là các bạn kẹp với tôn tử đánh K123, mình thấy là khá ổn, bởi vì cái sức mạnh đến từ cái bảng tài năng phòng thủ này nó sẽ cung cấp cái độ trâu bò, từ đó giúp cho tôn tử có thể xả skill được tốt hơn. Chưa kể khả năng hồi nộ của tôn tử ấy cũng giúp cho hai vị tướng này ra skill nhanh hơn. Từ K2 trở đi chúng ta có thể sử dụng Alex. Alex tôn tử là một cái cặp đôi cực kỳ lợi hại. Nếu các bạn xem những trận chung kết OL của 60GT, các bạn sẽ biết là 60GT sử dụng tôn tử Alex rất là nhiều, bởi vì Alex là một vị tướng mà có khả năng boost kết hợp debuff và sát thương rất là lớn. Thì khi đi với tôn tử ấy, tôn tử hồi nộ thì Alex sẽ liên tục boost khiên cũng như là tăng sát thương mà quân địch nhận vào. Ngoài ra thì chúng ta về sau chúng ta cũng có thể kẹp quan vũ tôn tử, khi mà quan vũ cũng là một vị tướng đánh sát thương kỹ năng rất là lớn, đồng thời đến khả năng hồi nộ của tôn tử kết hợp với quan vũ rất là ngon. Di tôn tử cũng không phải là một lựa chọn quá tệ, nhưng mà có lẽ là Di tôn tử thì sẽ là
Những người chơi mà cần có kỹ năng một chút, các bạn cần phải điều khiển nó mượt mà, cũng như cái điện thoại nó đỡ bị lag. Chứ còn cả hai vị tướng đó thì người ta nhìn thấy mặt vị tướng nào thì người ta cũng chủ động người ta đánh trước sang đến kỵ binh thì chúng ta có bay ba. Bay ba là một vị tướng kỵ binh mà mình đánh giá cực kỳ cao. Thứ nhất đó là skill 1 gây sát thương 5 mục tiêu, thì chỉ có Tôn Tử và bay ba là hai vị tướng tím duy nhất có khả năng gây sát thương lên 5 mục tiêu. Và đặc biệt là sát thương của bay ba thì lớn hơn của Tôn Tử nha, khi mà Tôn Tử chỉ có 800 thôi, kết hợp với một cái đao lên mục tiêu chính thì bay ba gây sát thương 5 mục tiêu với hệ số sát thương là 1000. Đồng thời thì bay ba còn debuff mục tiêu giảm 50% tốc độ hành quân nữa. Đây là một cái debuff mình rất là cực kỳ ngon, khi mà các bạn vừa đánh lan vừa có sát thương, đồng thời vừa khiến đối phương làm chậm, các bạn cũng giúp cho quân đội của đồng minh cũng như là của bản thân bạn ấy truy đuổi mục tiêu nó tốt hơn. Nhưng mà cái điểm yếu của bay ba đó là ngoài skill 1 ra thì tất cả những skill còn lại mình thấy là không thật sự mạnh trong open field. Skill 2 các bạn có một cái thưởng tấn công kỵ binh 20%. Nó cũng không mang lại tác dụng quá nhiều, khi mà thưởng tấn công thì thật sự đối với kỵ binh thì mình nghĩ là nếu mà đây là phòng thủ hoặc là máu ấy sẽ tốt hơn rất là nhiều. Skill 3 công thành chúng ta không bàn tới. Skill 4 là một cái skill mà khi mà bay ba rút ấy, bay ba chạy đi ấy, thì sẽ được hồi một lượng máu nho nhỏ và được tăng cái tốc độ hành quân. Thì nếu mà đánh trong một cái bôn lớn, một cái trận open field ấy, thì cái này cũng không thật sự là có tác dụng nhiều. Thì về cặp tướng với bay ba thì ở KVK 1, nếu mà cặp tướng với bay ba thì mình nghĩ rằng các bạn có thể cặp với những vị tướng tím thôi là đã ok rồi. Ví dụ như kẹp với Pelagius hoặc là kẹp với Bailey thì cũng là một lựa chọn rất là tốt cho bay ba. Còn về sau thì các bạn có thể sử dụng Saladin bay ba. Saladin bay ba cũng là một cái gì đó rất là mạnh, khi mà Saladin sẽ cung cấp cho bay ba cái khả năng trâu bò, đồng thời là hai vị tướng này sẽ slow làm chậm đối phương rất là nhiều. Ngoài ra thì trong tựa game Dry Kingdom thì những tướng kỵ binh gây sát thương lan cũng khá là ít. Mãi về sau này thì các bạn mới có thêm là William với hạng vũ. Còn trước đó thì chúng ta chỉ có duy nhất bay ba là gây sát thương lan thôi. Một cặp tướng ngon bổ rẻ khác cho bay ba đó chính là bay ba Ethelflaed. Nhưng mà cái cặp đôi mà bay ba Ethelflaed ấy thì mình thấy là debuff là nhiều thôi, chứ sát thương gây ra không thật sự lớn. Các bạn muốn bay ba gây sát thương lớn hơn ấy, các bạn có thể kẹp bay ba với những vị tướng kỵ. Các bạn cũng có thể thử cái con bài đó là hạng vũ 5511 kẹp bay ba, mình nghĩ cũng không phải là quá tệ, nhưng mà các bạn phải điều khiển tốt hơn một chút. Tiếp đó là về cung thủ thì ở đây chúng ta có Kusunoki, nhưng mà Kusunoki sẽ không phải là một vị tướng mà mình muốn đề cập tới trong cái top 4 ngày hôm nay, mà mình chỉ muốn vinh danh cái vị tướng này mà thôi, bởi vì Kusunoki là một vị tướng tím duy nhất có khả năng là loại bỏ hiệu ứng bất lợi ở trên bản thân. Thì cũng mãi về sau đến mà khi Theodora ra mắt ấy, thì cái hiệu ứng này mới được xuất hiện với một vị tướng cam. Còn trước đó thì Kusunoki vẫn là vị tướng duy nhất sở hữu cái khả năng này. Kusunoki cũng gây ra sát thương tối đa 3 mục tiêu, nhưng mà hệ số sát thương rất là bé, chỉ có 300 thôi các bạn. Thì bù lại thì Kusunoki sát thương một mục tiêu lại khá là cao, khi mà các bạn sẽ có ở đây là 250 sát thương trong 2 giây, và skill 4 các bạn sẽ có thêm là 450 sát thương trong 2 giây. Nhưng mà với cái skill AoE bé như thế này ấy, thì thật sự Kusunoki hiện tại rất là khó để các bạn phát huy được sức mạnh ở trong open field. Nhưng bù lại thì Kusunoki lại lên skill max dễ hơn rất là nhiều so với vị tướng tím cung mà mình sắp đề cập ngay sau đây. Đó chính là Keira. Keira là một vị tướng cung cực kỳ đặc biệt ở trong tựa game Dry Kingdom, khi các bạn không thể sử dụng tượng tím để nâng max skill cho vị tướng Keira này được, mà các bạn phải thông qua cái sự kiện đánh boss Ceroli để các bạn có thể lấy cái điểm đánh boss các bạn đổi sang một vị tướng tím ở trong game. Thì có lẽ cũng chính vì cái việc mà khó sở hữu như vậy, điều đó làm cho cái bộ skill của Keira cũng trở nên mạnh mẽ hơn so với tất cả những vị tướng tím còn lại ở trong game. Và đối với những người chơi mà đã mắc vị tướng Keira này thì họ có chia sẻ với mình đó là các bạn phải mất khoảng 1 năm để các bạn có thể mắc được một vị tướng tím này thông qua cái việc đánh Ceroli. Thì skill 1 của Keira là gây sát thương 3 mục tiêu với hệ số sát thương là 1500. Skill này nếu các bạn nâng cấp lên chuyên môn thì cái mục tiêu chính ấy sẽ nhận thêm sát thương liên tục là 200 trong 2 giây nữa, thì các bạn có thể thấy là sát thương là 1000 rất là cao. Skill 3 của Keira đó là sẽ tăng thêm cái khả năng phòng thủ và tấn công cho cung thủ mỗi cái 10%, thì cũng khá là ok. Nhưng mà cái điều mà khiến Keira trở nên cực kỳ mạnh ấy, đó chính là skill 4 này. Mình sẽ bỏ qua cái dòng ở dưới, đó là cái dòng trận chiến có bối cảnh, tức là các bạn đánh những cái event như là Ballad này hoặc là Boss Ceroli ấy, các bạn sẽ được nhận cái hiệu ứng này nha. Còn bình thường chúng ta đánh open field thì các bạn chỉ nhận cái hiệu ứng ở trên thôi. Đó là đòn tấn công thường của Keira sẽ có 10% cơ hội tăng sát thương kỹ năng thêm ở cấp độ max là 80% trong 3 giây. Cái 80% kỹ năng này là cực kỳ cao cho mọi người. Ví dụ bình thường các bạn đang bắn skill đối phương mất 10.000 máu, thì với skill này được kích hoạt các bạn sẽ bắn đối phương mất 18.000 máu cơ, cực kỳ lớn. Và đặc biệt hơn đó là skill này không có cooldown. Ngoài ra có một điểm nữa mình rất thích ở Keira, đó là cái hiệu ứng skill 1 của Keira cực kỳ đẹp cho mọi người.
Mình đánh giá là có thể nói là một trong những vị tướng có skill đẹp nhất trong game đấy. Về kẹp tướng với cây ra thì với việc sở hữu cây ra rất là mất thời gian, nên là gần như cây ra thì sẽ rất là khó để cặp với tướng tím các bạn. Tại vì đến khi mà các bạn có cây ra này xài được ấy, thì lúc đó những vị tướng tím khác trong game thì cũng hơi bị out meta một chút. Và mình nghĩ rằng lựa chọn tốt nhất cho cây ra các bạn có thể kể đến đó là Di. Khi mà Di là một vị tướng cung mà kẹp với cây ra, các bạn sẽ có một bộ đôi đánh AoE cực kỳ mạnh. Ngoài ra thì cái việc mà tăng 80% sát thương kỹ năng của cây ra ấy, cũng giúp cho cái skill vòng tròn của Di mạnh hơn. Đồng thời là Di cũng tăng ngược lại cho cây ra cái việc mà 50% sát thương kỹ năng này. Một lựa chọn khác cũng rất là tốt cho Kira trong trường hợp các bạn không có Di, đó chính là con Aethelflaed. Thì Aethelflaed kẹp Di đã là một con bài rất là mạnh, mình có đề cập rồi. Thì thay vì Aethelflaed kẹp Di, các bạn có thể đánh Aethelflaed kẹp Kira. Nó cũng là một lựa chọn không hề tệ. Các bạn cũng có thể đánh Nebu kẹp Kira. Nó sẽ tương tự như là Nebu Di nhưng mà sẽ yếu hơn một chút, bởi vì khả năng gây đam của Kira thì chỉ có 3 mục tiêu thì cánh quạt mà thôi. Và một lựa chọn nữa mình nghĩ cũng khá là ok, đó chính là Artemisia Kira. Các bạn cũng có thể thử con bài đó là Kira với cái bộ skill max cấp 60 kẹp với Artemisia 5500. Thì với Artemisia 5500 các bạn sẽ không nâng skill 4 này thì các bạn sẽ không bị câm lặng. Thì điều đó cũng giúp cho cái skill 1 của Artemisia này vốn là một skill AoE cực kỳ mạnh nhá, sát thương 1008 lận mọi người. Ngoài ra thì với cái bộ skill đặc biệt của mình ấy, thì mình nghĩ là Kira kẹp với bất kỳ tướng cung nào còn lại cũng được, bởi vì tướng cung trong tựa game này thì gây sát thương đỏ rất là nhiều. Thì cái việc búp sát thương đỏ của Kira ấy cũng giúp cho tất cả những vị tướng cung khác còn lại trong game rất là thích. Và cuối cùng chúng ta có ở đây đó là Mixchup lãnh đạo. Thì chỉ có duy nhất một lựa chọn mà mình nghĩ là các bạn cũng rất nhiều người biết, đó chính là Doan ợp ạc. Thì Doan là một vị tướng lãnh đạo ở trong game, có bảng tài năng là thu gom, thì chúng ta sẽ biết đến Doan ở một vị trí tướng farm nhiều. Nhưng mà các bạn cũng không biết là Doan có thể nói là một vị tướng búp cực kỳ ngon. Đối với khả năng búp máu của bộ binh thêm 30%, phòng thủ kỵ binh 30%, tấn công cung thủ 30%, cực kỳ nhiều chỉ số. Và đặc biệt hơn đó là Doan sẽ có búp nộ 50 nộ mỗi giây. Cho đến khi mà vị tướng Chazan được ra mắt ấy, thì Doan vẫn là một vị tướng có khả năng búp nộ cực kỳ cao. Nhưng mà Chazan thì hiện tại mình thấy cũng khá là ít người lựa chọn lên Chazan, nên là các bạn cũng có thể sử dụng Doan thay cho Chazan. Doan cũng có một skill 3 đó là đòn tấn công thường, sẽ có 10% cơ hội hồi một lượng máu nhỏ, hệ số là 450 và hiệu ứng này có thể kích hoạt một lần mỗi 5 giây. Thì đây là một cái thời gian hồi khá là ngắn. Nếu các bạn đủ may mắn thì cái skill này cũng hồi cho Doan khá là nhiều máu. Doan cũng có một skill tăng sát thương từ đòn tấn công thường lên 25%. Nếu các bạn chưa biết thì 25% này áp dụng cho cả đòn tấn công thường và sát thương phản công. Nhưng mà nhìn chung ấy thì Doan vẫn chỉ là một vị tướng búp thôi, nên là cái việc gây sát thương từ Doan thì thật sự là chúng ta cũng không mong đợi nhiều. Đối với Doan thì ở cây VK 1 ấy, các bạn có thể đánh Doan kẹp với bất kỳ một vị tướng nào cũng được. Theo mình thì hai lựa chọn tốt với Doan ở K1 thì vẫn là CM5511 và Richard 5511, khi hai vị tướng này khá là trâu, sẽ giúp Doan búp được nhiều hơn. Đồng thời thì cái việc trâu bò như vậy ấy, thì nếu mà có bị sầu vam ấy, thì khả năng phản sát thương và hồi máu của Doan ấy, nó cũng giúp hai vị tướng này trụ vững hơn và gây sát thương tốt hơn. Aethelflaed cũng không phải là một lựa chọn tệ, khi mà Aethelflaed Doan sẽ là một cặp búp đi búp liên tục. Nhưng mà có lẽ cặp này sẽ hơi mỏng một chút, nên là khi mà người ta thấy trên open field ấy, dù người ta thấy Doan chính hay là Aethelflaed chính ấy, thì người ta cũng sẽ ưu tiên đánh trước, nên là cặp này mình thấy là cũng mạnh nhưng mà cũng không thể sử dụng được nhiều. Có lẽ lựa chọn tốt nhất đối với Doan ấy thì chính là Constantine, nhưng mà Constantine lại là một vị tướng đua thống đốc. Ngoài ra thì Constantine cũng là một vị tướng cam thuần búp, mà đối với những anh em mà F2P ấy, thì có lẽ là nhiều người cũng không thích đánh một vị tướng cam thuần búp cho lắm. Mọi người thường thích những vị tướng cam gây sát thương nhiều hơn. Thì đối với Constantine, các bạn chỉ cần mức skill là 5511 thôi là các bạn đã kẹp với Doan rất tốt rồi. Và cặp đôi Constantine Doan là một cặp đôi cực kỳ mạnh ở trong cái chế độ đánh hoàng hôn hẻm núi. Nếu các bạn muốn lấy top cao cho cái đánh hoàng hôn ấy thì các bạn bắt buộc phải có Constantine với Doan nha. Đây là cái lựa chọn búp rẻ nhất rồi. Còn nếu mà các bạn sang hơn thì các bạn có thể thay bằng Chazan, nhưng mà Chazan thì mình nghĩ là hơi khó để các bạn lên.